Xin chào cô chú anh chị và các bạn. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu với các bạn về kiến trúc của Tòa Thánh Tây Ninh các bạn. Trong tổ đình nền Đại Đạo Tam Kỳ Phổ Độ, Tòa Thánh Tây Ninh tượng hình những gì và Tam Bủ là gì? Với kiến thức nông cạn và tìm hiểu còn nhiều hạn chế nên sẽ không tránh khỏi sai sót. Hy vọng các vị tiền bối cùng hiền huynh hiền tỷ và các bạn tận tình chỉ bảo để mình ngày càng hoàn thiện hơn. Tổ đình của nền Tân Tôn giáo Đại Đạo Tam Kỳ Phổ Độ được Đức Chí Tôn và Đức Lý Giáo Tông thông truyền qua Đức Hộ Pháp Phạm Công Tắc bằng hình thức thông công hay còn gọi là cơ bút. Tổ đình được Đức Hộ Pháp khởi xướng xây dựng theo kiểu như một quyển vở của thiên đình là tòa Bạch Ngọc Kinh tại thế. Không những về lối kiến trúc mang đầy sắc thái dung hòa Âu Á, dung nạp cổ kim, dung hòa được những biểu tượng đặc trưng của các nền tôn giáo đã có từ lâu đời. Các nền tôn giáo đó được các vị thần thánh tiên Phật lãnh lệnh Đức Thượng Đế giáng trần khai đạo từ thời thượng cổ cho đến tận ngày nay. Trải qua các thời kỳ đó, để lại cho hậu thế một tổ hợp hệ thống giáo lý cùng triết lý hết sức trọn vẹn để giáo hóa và phổ độ chúng sanh, xây dựng một xã hội bình đẳng và một thế giới đại đồng. Kiến trúc đền thánh là dùng hữu hình sắc tướng để diễn tả đạo vô vi vô hình, được ẩn tàng bên trong kiến trúc đền thánh. Khi chưa có chi trong càn khôn thế giới, từ bản thể vô cực phát sinh một nguyên lý và một nguyên khí, ngưng tụ lại thành một khối đại linh quang, toàn tri toàn năng, gọi là Thái Cực, tức là Đức Chí Tôn. Để tạo ra càn khôn thế giới, Đức Chí Tôn phóng ra một luồng quang minh, phân định âm quang và dương quang, tức là lưỡng nghi. Từ lưỡng nghi phân ra tứ tượng biến bát quái biến hóa vô cùng mới lập ra càn khôn thế giới. Xung quanh khối thái cực ấy là một luồng khí chí dương, như là hư vô chi khí, lúc thì vô cùng mạnh mẽ, có lúc thì nhẹ nhàng thuần khiết, biến hóa vô cùng tận. Đây chính là cõi Đại La Thiên. Đại La Thiên nằm trong tầng Hỗn Quân Thiên, trong cửu trùng thiên nơi thượng giới. Cõi này có những luồng linh khí thanh nhẹ kết tụ lại thành các tòa kiến trúc với một màu trắng tinh khôi, thập toàn thập mỹ, được gọi là Bạch Ngọc Kinh. Bạch là ý chỉ chính xác và rõ ràng nhất về màu trắng. Ngọc là ý chỉ các loại đá quý có màu sáng bóng rất đẹp. Kinh ý chỉ là kiến trúc to lớn như cung điện dành cho các bậc uy quyền cao thượng, là nơi ngự của Đức Chí Tôn. Bạch Ngọc Kinh là tòa nhà lớn do linh khí của càn khôn vũ trụ mà kết thành, giống như ngọc trắng, nằm ở giữa trung tâm của càn khôn vũ trụ, là nơi thường ngự của Đức Chí Tôn, Ngọc Hoàng Thượng Đế. Cho nên trong tín đồ đại đạo gọi Đức Chí Tôn một cách gần gũi và tôn kính là Thầy. Cho nên Thượng Đế truyền dạy rằng đạo của Thầy là thần với khí, tức là âm với dương. Từ hai luồng khí dương quang và âm quang mà sanh ra vạn vật, là vật chất, thảo mộc, côn trùng, phú cầm và con người, được gọi là chúng sanh. Ngày nay hình ảnh của vũ trụ quang cũng ẩn tàng trong kiến trúc đền thánh tại thế. Kiến trúc Bát Quái Đài là nơi ngự trị của Đức Chí Tôn, tượng trưng cho ngôi Thái Cực. Thái Cực sinh lưỡng nghi tức là âm và dương. Lầu trống tượng trưng cho âm, lầu chuông tượng trưng cho dương. Đến thời kỳ cấu tạo càn khôn vạn vật hữu hình, hòa hợp theo mái thiên cơ mà sanh ra tiên thiên và hậu thiên âm dương, tức là nguyên tinh của nam và âm tinh của nữ. Nguyên tinh và âm tinh hòa hợp thì sinh ra xác phàm của ta, tức là con người tại mặt thế gian này. Đến lúc thụ thai, Đức Chí Tôn ban cho con người chân linh. Chân linh chúng ta là tiểu linh quang, được phân tách ra từ khối đại linh quang để làm đệ tam sắc thân, tức là thần. Và sau đó Đức Diêu Trì Kim Mẫu ban cho chân thần làm đệ nhị sát thân, tức là khí. Tinh khí thần nhập vào xác phàm tạo thành con người. Trời thì có nhật nguyệt tinh, đất thì có thủy hỏa phong, người thì có tinh khí thần, hay còn được gọi là tam bủ. Bản thể tinh khí thần của con người và vũ trụ
được hữu hình hóa qua kiến trúc tam đài của tòa thánh. Nay đền thánh được xem như một quyển thiên thơ đã hiện ra trước mắt chúng ta. Củ trùng đài là tinh, tức là xác phàm của đạo. Hiệp thiên đài là khí, tức là chân thần của đạo. Bát quái đài là thần, tức là chân linh của đạo. Kiến trúc tam đài của tòa thánh là biểu tượng giáo điều căn bản và là tôn chỉ của đại đạo tam kỳ phổ độ, là thiên nhân hiệp nhất. Trời đất vạn vật vốn có cùng một bản thể là tinh khí thần. Điều này được hữu hình hóa bởi tam đài. Củ trùng đài biểu tượng cho tinh, xác thân của đạo, và cũng là đệ nhất xác thân, là xác phàm của người. Hiệp thiên đài là khí, khí phát xuất từ chân của Đức Diêu Trì Kim Mẫu, được ban cho mỗi người làm đệ nhị xác thân. Bát quái đài là thần, thần là linh hồn của đạo và cũng là đệ tam xác thân của người. Linh hồn trong con người là tiểu linh quang được chiết ra từ khối đại linh quang của Đức Chí Tôn. Cấu trúc tam đài diễn tả cuộc vận hành cơ đạo. Con người chúng ta phải vận hành như thế nào để tiến đến thiên nhân hiệp nhất? Người về hiệp nhất với Thượng Đế là nhờ thiên, tức là bát quái đài. Bát quái đài là nơi để ban hành giáo lý. Thiên cần kết hợp với nhân, tức là củ trùng đài. Củ trùng đài là nơi để phổ truyền giáo lý. Nếu muốn phối hợp hai năng lực này, cần phải có một cơ quan chuyển tiếp để thiên nhân hiệp nhất được. Cơ quan chuyển tiếp đó là hiệp thiên đài, là phần bán hữu hình, nửa đời nửa đạo, tức là chân thần của đạo. Hồn tức là bát quái đài, phải nhờ chân thần, tức là hiệp thiên đài, đặng tương hiệp cùng thể xác, tức là củ trùng đài. Lý do hiệp thiên đài có khả năng tiếp nhận quyền pháp từ bát quái đài thuộc thiên để truyền đạt giáo lý đến củ trùng đài thuộc nhân, mà giúp hành trình của con người quy hồi Thượng Đế. Thượng Đế phân tán ra vạn linh quay về một gốc với Thượng Đế là hợp lẽ, nên mới có câu nhất bổn tán vạn thù quy nhất bổn. Tín đồ đạo Cao Đài gọi đền thánh là tòa Bạch Ngọc Kinh tại thế là vì mang nhiều biểu tượng kiến trúc đối cảnh với Bạch Ngọc Kinh nơi thượng giới. Huỳnh Kim Khuyết là khu vực cổng trời, đối cảnh với hai hàng thiên trụ là 28 cột long trụ trong đền thánh. Hai hàng long trụ này tượng trưng cho nhị thập bát tú. Long trụ cao chót vót, xuyên qua các tầng mây ngũ sắc, dẫn lối vào Ngọc Hư Cung trong Bạch Ngọc Kinh. Những long trụ này được hình thành bởi vàng rồng và bạch ngọc, với các phù điêu tinh xảo mang hình ảnh linh thú hoa sen cùng tứ linh vây quanh. Ngọc Hư Cung đối cảnh với kiến trúc đền thánh là cung điện được kết tụ bởi hư vô chi khí, thuần dương vô cùng mạnh mẽ và thanh khiết, trắng như bạch ngọc. Cả Ngọc Hư Cung cũng là một linh thể sống động. Các phù điêu hình ảnh trên tường đều có thể biến hóa vô cùng vô tận. Xung quanh các cánh cửa dẫn vào Ngọc Hư Cung có chư vị linh thú làm hộ pháp, gồm bát đại linh thú là kim mao hổ quanh đền thánh. Hai bên tả hữu của Ngọc Hư Cung có hai đài rất cao, luôn tỏ ra hai luồng kim quang phân định âm dương rõ rệt. Đối cảnh tại đền thánh là Lôi Âm Cổ Đài và Bạch Ngọc Trung Đài. Lôi Âm Cổ Đài là một cái đài rất cao như một tòa tháp, có hình ảnh nguyệt quang dịu dàng soi sáng bầu trời đêm, tượng trưng cho khối âm quang. Ở đài này có một cái trống thật to, được kết tinh bởi linh khí của tam thập lục thiên kết thành. Mỗi khi trống này cất tiếng vang như tiếng sấm nổ giữa thiên không, lan tỏa khắp tam giới. Pháp âm ấy đặc biệt có tác động mạnh mẽ đến u minh cảnh giới, giúp cho các chân hồn vô minh mang nhiều trách niệm đau khổ, tội lỗi và bi thương. Mỗi khi nghe thấy tiếng trống thì thần thức được tác động một lực, giúp họ thức tỉnh, áp chế được chấp niệm và chân hồn an định. Tiếng trống Lôi Âm cũng được giống lên trong các dịp đại lễ và các thời khắc nhất định để nhắc nhở và triệu tập chư linh khắp nơi quy tụ về Bạch Ngọc Kinh. Mỗi khi có một chân hồn giác ngộ, tu tập, chuyển sinh thành anh linh, khi anh linh ấy đạt quả vị tương đương cửu phẩm thần tiên, thì hồi trống Lôi Âm sẽ được cất lên. Mỗi cấp bậc sẽ ứng với hồi chuông trống hiệu khác nhau, thông báo khắp tam giới.
Bạch Ngọc Chung Đài là một cái đài rất cao, tương đương với lôi âm cổ đài. Bên ngoài kiến trúc có hình ảnh Thái Dương soi sáng khắp càn khôn thế giới, tượng trưng cho khí dương quang. Ở đài này có một cái đại hồng chuông thật to, được làm từ bạch ngọc do linh khí tụ thành. Chuông bạch ngọc này hay còn gọi là Bạch Ngọc Chung, có thể hiểu là chuông nơi thiên đình thượng giới. Mỗi khi tiếng chuông ngân vang, liền làm cho khắp nơi trong càn khôn và tam thiên thế giới được thanh tịnh, nhất là các chân hồn đầy đau khổ, hoảng loạn nơi cõi u minh. Cả hai đài trống và chuông có tác dụng giúp tam giới thanh tịnh, tịnh hóa và độ rỗi các chân hồn đang trong trạng thái hỗn loạn, đau khổ với chấp niệm của họ. Nghinh Phong Đài đối cảnh trước Ngọc Hư Cung. Phía trước Ngọc Hư Cung nơi thượng giới có một khoảng sân rộng gọi là Nghinh Phong Đài. Nơi đây thường tấu các giai điệu du dương để đón tiếp các chư anh linh từ các cõi giới khác du nhập về Bạch Ngọc Kinh. Chư anh linh tập trung ở khoảng sân này, chờ đến thời khắc để lễ bái Đức Chí Tôn trong Linh Tiêu Điện bên trong Ngọc Hư Cung. Linh Tiêu Điện nơi thượng giới đối cảnh đại điện trong tòa thánh. Linh Tiêu Điện là chánh điện của Ngọc Hư Cung, là nơi chư anh linh bái kiến Đức Chí Tôn, là nơi hội họp thường niên để đưa ra các điều quy và luật thiên điều, để thiết lập và gìn giữ trật tự của tam giới vận hành theo khuôn luật bác ái và công bình. Linh Tiêu Điện là nơi tổ chức các giảng đường thuyết pháp về các luật lệ vận hành trong tam giới cho chư anh linh mới du nhập vào thượng giới tham dự. Linh Tiêu Điện cũng là nơi đọc các sắc phong cho những chư anh linh đạt quả vị trong cửu phẩm thần tiên. Hiệp Thiên Đài đối cảnh Ngọc Hư Cung. Khi bước vào Linh Tiêu Điện, bên trong Ngọc Hư Cung sẽ gặp một khoảng sân rộng lớn có tên gọi là Hiệp Thiên Đài. Nơi này có chư vị liên thần thực hiện công tác chuyển giao, truyền tống các ấn lệnh được ban hành khắp nơi trong tam giới. Chư vị ấy cũng nhận lại các tấu chương thể hiện tâm tư nguyện vọng của chúng sanh và vạn loại từ khắp nơi trong tam giới gửi về cõi đạo. Cửu Trùng Đài là một con đường dài đi từ Hiệp Thiên Đài đến Bát Quái Đài trong Linh Tiêu Điện. Con đường này có 9 tầng cấp bậc ứng với cửu phẩm thần tiên. Chư anh linh nào đạt phẩm chánh vị trong cửu phẩm thần tiên sẽ sắp xếp trật tự đệ nhất phẩm ở các bậc thấp nhất từ cạnh Hiệp Thiên Đài, tiến dần lên từng bậc cho đến bậc cao nhất là đệ cửu phẩm ngay cạnh Bát Quái Đài. Bát Quái Đài là nơi Đức Chí Tôn ngự. Kiến trúc Bát Quái Đài là đối cảnh những gì nơi thượng giới đều được phơi bày tại ngôi Thái Cực này, như một trang giấy mở ra cho tín đồ nhìn thấy nơi ngự trị của Đức Chí Tôn. Tại cung Bát Quái này có thánh tượng là Thiên Nhãn trên quả càn khôn, từ ngôi Thái Cực mà phân tách ra chúng sanh vạn vật. Thiên bàn với 12 vật phẩm bày trước Thiên Nhãn, tượng trưng vũ trụ của Đức Chí Tôn, là 12 tầng trời nơi thiên giới. Bạch Ngọc Kinh nơi thượng giới, hai bên có Phật Tiên Thánh đứng chầu Thượng Đế, thì nơi đền Thánh cũng vậy, có Phật Tiên Thánh đứng chầu lễ hai bên, qua những hình ảnh biểu tượng bát tiên và thất thánh quanh Bát Quái Đài. Đến đây mình xin tạm dừng video tại đây. Hẹn gặp lại cô chú anh chị và các bạn trong những video sau.